Hello everybody, how are you today? Welcome back to our English lesson today. បាទជំរាបសួរបាទមិត្តអ្នកសិក្សាស្វាគមន៍មកកាន់ថ្នាក់ភាសាអង់គ្លេសរបស់ពួកយើងនៅថ្ងៃនេះអញ្ចឹងកំសាន្ត99នាំមកមេរៀននៅថ្មីបន្តទៀតហើយដែលយើងសិក្សាអំពីភាសាអង់គ្លេសផ្នែកគុណនាមសិក្សាអំពីរសជាតិថ្ងៃនេះខ្ញុំដាក់ពីរសជាតិបន្តទៀតណាអញ្ចឹងក្នុងនេះអក្សរដែលខ្ញុំដាក់ load នេះគេហៅថា adjectives ប្រែថាគុណនាមបាទពាក្យគុណនាមយើងភាគច្រើនយើងប្រើមួយ to be អូខេអញ្ចឹងកន្លែងនេះគេដាក់ថា salty បាទមានរូបភាពបាទ salty នេះយើងប្រែថាប្រៃរសជាតិប្រៃណាអង់គ្លេសយើងអានថា salty អូខេនេះបាទ salty salties រសជាតិប្រៃឬក៏ប្រៃពាក្យទី2នេះយើងរៀនអំពី spicy ប្រែថាហឹររសជាតិហឹរ spicy សម្រាប់ម្ដងទៀត again បាទម្ដងទៀត salty spicy salty spicy អូខេអញ្ចឹងយើងទៅមើលឧទាហរណ៍ខាងក្រោមនេះខ្ញុំដាក់4ដោយមានអមជាមួយភាសាខ្មែរនៅមេរៀនថ្ងៃហ្នឹងរៀនប្លែកតិចណា The soup is salty ស៊ុបមានរសជាតិប្រៃ The soup is salty ស៊ុបមានរសជាតិប្រៃ The soup is salty ស៊ុបមានរសជាតិប្រៃ I don't like salties ខ្ញុំមិនចូលចិត្តប្រៃទេ I don't like salty ខ្ញុំមិនចូលចិត្តប្រៃទេ The food is spicy The food is spicy អាហារមានរសជាតិហឹរ spicy នឹងហឹរណា The food is spicy អាហារមានរសជាតិហឹរបាទខាងក្រោម I don't like spicy food ខ្ញុំមិនចូលចិត្តអាហារហឹរទេបាទអញ្ចឹងពាក្យ don't like នេះគឺយើងអត់ចូលចិត្តបាទមិនចូលចិត្តហើយពាក្យ food នេះអាហារបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអានឲ្យម្ដងទៀតនឹងតែខ្មែរឲ្យ adjectives គុណនាម salty ហឹរសំទោស salty ប្រៃ spicy ហឹរបាទច្រឡំណា The soup is salty ស៊ុបមានរសជាតិប្រៃ I don't like salty ខ្ញុំមិនចូលចិត្តប្រៃទេ The food is spicy អាហារមានរសជាតិហឹរ I don't like spicy food ខ្ញុំមិនចូលចិត្តអាហារហឹរទេសូមអានពាក្យមួយឲ្យ The soup បាទ soup នេះគឺមានន័យថា soup ឬក៏សម្លណា soup ហ្នឹងបាទ salty នេះគឺប្រៃរសជាតិប្រៃ The នេះយើងមិនបាច់ប្រែទេអូខេ The soup is salty មានន័យថា soup មានរសជាតិប្រៃអូខេ soup បាទ soup នេះគឺហៅយើងហៅវាថា soup អញ្ចឹងតែម្ដងI don't like salty អញ្ចឹង don't like នេះ like នេះចូលចិត្តដល់ពេលយើងដាក់ don't like នេះគឺអត់ចូលចិត្តទេបាទខ្ញុំមិនចូលចិត្តទេយើងអង់គ្លេស I don't like អញ្ចឹង don't like អត់ចូលចិត្តណា salty នេះគឺប្រៃ I don't like salty ខ្ញុំមិនចូលចិត្តប្រៃទេបាទ food នេះគឺអាហារអូខេ food នេះប្រែថាអាហារ food spicy នេះហឹររសជាតិហឹរអញ្ចឹង the នេះយើងអត់ប្រែទេ The food is spicy អាហារមានរសជាតិហឹរអូខេអញ្ចឹង food ប្រែថាអាហារ food អាហារ spicy មានរសជាតិហឹរអូខេ I don't like spicy food អញ្ចឹង don't like នេះគឺយើងមិនចូលចិត្តបាទ I don't like ខ្ញុំមិនចូលចិត្ត like នេះចូលចិត្តណា like នេះយើងដល់ពេល don't នេះគឺមិន like នេះគឺចូលចិត្តអូខេ spicy food នេះគឺអាហារហឹរបាទអូខេខ្ញុំសូមអានបញ្ជាក់ឲ្យម្ដងទៀត adjectives គុណនាម salty ប្រៃ spicy ហឹរ salty ប្រៃ spicy ហឹរ salty ប្រៃ spicy ហឹរបាទរៀនអានច្រើនដងទៅ The soup is salty The soup is salty ស៊ុបមានរសជាតិប្រៃ I don't like salty I don't like salty
Khnyom mình trôi chất prái tị. The food is spicy. The food is spicy. Miên rù chít hal. I don't like spicy food. I don't like spicy food. Khnyom trôi chất. Khnyom mình trôi chất. Hal tị. Ok. Và chắc nhóm xông an ông lê mà đón tiết chi vì sao ông lê sất. Adjectives. Salty, spicy. The soup is salty. I don't like salty. The food is spicy. I don't like spicy food. Ok, chân video này chúng tôi bình chọn phần năng nơi mê riêng bỏ mình đểศึกษา Đại mê riêngศึกษา vì rù chiết. Chẳng dừng bànศึกษาbuồn rù chiết đấy. Bà để dừngศึกษา vì rù chiết ém, ông lê thà sweet. Bà rù chiết chú, ông lê thà sour. Hỏi thằng này dừng riêng làm vì rù chiết prái cứ salty. Hỏi rù chiết hal, spicy. Ok. Chúng nâng bằng cách mê riêng mình to tiết đại tiết đôn nâng rù chiết bà. Chẳng khăn này chúng đã channel bà cầm sàn cao sắp 9 YouTube channel bà chẳng complete bình chất video này xong chui cho subscribe nơi channel chấm phóng hỏi channel cầm sàn cao sắp 9 miền bồng riêng phía sau lễ guitar channel score hay nâng bồng riêng chùm riêng computer group cầm rật bà tẹt tôn nâng design tẹt tôn nâng rật bà xinh ok hỏi bà này cứ chia sả riêng bậc nhóm bà sả riêng on tại chít brand power bà miền tì tăng nơi chất trong vùng mùa cục món và sọc tìm pal khai đo miền cháy hỏi mùi xa khá tiết nơi sọc màu pua nơi phu mình tì chma bà nơi chất sát tì chma đang tạm đón hay nơi nông xa tì chma ok bà chẳng video này trong chun phần đắng hỏi xong tốt rồi cũng học con lại nam môi đại chế tana đại khi mình bàn đắng đó nè chẳng xong chia sẻ phong bà xong con chán chụp này trong video coi tiết bà xong trong điệp liền